Xin chào các bạn nha. Mình có trên tay đây là rất là nhiều những cái bóng panel các bạn gắn ở trần nhà các bạn ha. Của thương hiệu cũng khá nổi tiếng và bóng rất là đẹp, rất là tốt luôn nha các bạn. Nhưng mà người ta thải ra không có sử dụng được nữa vì là bóng đèn các bạn nó bị nháy. Đây là rất là nhiều bóng luôn. Mình có hàng chục cái bóng như thế này nha các bạn. Mà hư thì không có người sửa các bạn. Vừa hết bảo hành là nó sẽ hư. Và cái giá trị của những cái bóng đèn này các bạn rất là đắt tiền. Tầm từ mấy trăm cho tới triệu mấy 2 triệu bạc nha các bạn, rất là mắc tiền đó. Thì ở đây mình có những cái cục driver ha, 3 cục nha các bạn, kết nối với 3 cái bóng này đó. Thì mình sẽ thử cho các bạn xem những cái hiện tượng mà nó hư hỏng và không sử dụng được nha các bạn. Này ở những cái công ty á, sử dụng xài rất là nhiều luôn. Thì ở đây mình sẽ cắm nguồn nha các bạn, mình sẽ cắm nguồn ha. Rồi mình sẽ mở đó, các bạn thấy là nó tiếng kêu rất là nhiều đó, và nó tiếng kêu nó ồn như thế này thì người ta cũng không có sử dụng được cho các bạn. Và hơn nữa nó gây nhiễu cho những cái thiết bị điện tử, những cái máy móc mà ở trong cái phòng mà gắn với đèn này nha các bạn, cũng không sử dụng được ha. Thì ở đây khách ghi là bị lỗi rồi các bạn này, đang ghi tăng phô đó, khách gọi cái cục driver này là tăng phô, bị lỗi, bị chớp đó. Thì mình cắm lên thì chưa thấy nó chớp. Bây giờ mình sẽ sử dụng một cái cục nguồn khác. Ở đây người ta xài những cái jack như thế này rất là tiện nha các bạn đó. Mình có rất là nhiều luôn các bạn, có rất là nhiều cái bóng này luôn, bỏ thì quá uổng ha các bạn. Cái công nghệ nó làm cái đèn này các bạn, nó gần như đèn màn hình ha, đèn màn hình tivi các bạn, màn hình LED tivi. Bây giờ mình sẽ thử với cái cục driver này ha. Các bạn xài những cái đầu chuyển như này này các bạn, rất là tiện luôn ha đó. Mình sẽ cắm thử cái cục này như thế nào nha các bạn. Đây, không có hiện tượng gì, không sáng nữa, không sáng gì luôn. Như vậy cục driver này khả năng cũng hư luôn nha các bạn. Rồi đến thêm một cái cục này nữa nha. Đây mình đã thay một cái cục khác nha các bạn, cục tắt luôn, không sáng nha các bạn. Trên thị trường các bạn ha, người ta sẽ không bán những cái bộ nguồn vì nó là thương hiệu độc quyền á, nó không có bán cái bộ nguồn y chang của cái hãng này. Nhưng mà các bạn có thể dựa vào cái thông số để các bạn có thể đặt mua được những cái nguồn như thế này nha các bạn. Ở đây ha, mình sẽ có những cái nguồn, các bạn quan sát ha, ấy nè. Ở đây là cái đèn panel này nó là 30 nha các bạn, 30m2, 30 1m2, và công suất của nó ghi là tầm 40W nha các bạn. Và cái điện áp của cái driver này nó cung cấp là từ 25 đến 40V và tương đương với gần 1A nha các bạn, gần 1A ha. Cái này cũng vậy luôn, mặc dù kích thước có khác nhau, mặc dù kích thước khác nhau nhưng mà thông số gần như vậy. Thì các bạn có thể mua những cái cục driver tầm 4-50W nha các bạn, 50W cũng được ha. Và cái công suất thì tương đương và cái điện áp ra nha các bạn. Chú ý cái điện áp ra trên thị trường nó sẽ có những cái driver như thế này, không phải của hãng này nhưng mà mình vẫn sử dụng được. Ở đây mình có một cái driver, đây là một cái driver cung cấp cho một cái dải đèn led cũng khá là rộng nha các bạn. Đây là cái driver này, nó sẽ cung cấp ở cái dải điện áp khá là rộng luôn, từ khoảng 40V cho tới khoảng trên 100V nha các bạn. Cái dải điện áp khá là ok.
Đây các bạn này, ở đây cái con tụ mà nó ghi thông số là 100V nha các bạn, 100V 100 microfarad đó. Thì ở cái thông số này thì nó phải ra được khoảng 7-80V luôn nha các bạn. Các bạn vẫn có thể sử dụng được ha. Ở đây mình sẽ thử kết nối với cái driver mới này của mình xem có hiệu quả không nha các bạn. Mình sẽ cắm điện ha. Rồi, trước khi thử thì mình sẽ đo thử cái điện áp ra nó như thế nào nha các bạn. Ở đây các bạn, cái driver này là cái dạng driver mà nó là một cái biến áp xung nha các bạn. Khi nguồn nó ra bên này ha, nguồn nó ra phía bên này là cái nguồn biến áp xung ha, biến áp xung. Mình sẽ để cái thang đo là 200 và mình sẽ đo cái đầu ra của nó như thế nào nha các bạn. Các bạn để ý cái đồng hồ ha. Đây, mình sẽ đo như vậy, nó cung cấp cho mình khoảng tầm gần 100V nha các bạn. Đó, nó cung cấp cho mình cái dòng điện áp là gần 100V. Bây giờ mình sẽ kết nối với cái đèn panel này coi nó có hiệu quả không nha các bạn. Đó, nó đã sáng bình thường nha các bạn. Đây, nó đã sáng bình thường, coi như bóng led, đèn led hoàn toàn không có hư nha các bạn, và không có hiện tượng kêu. Như vậy các bạn có thể sử dụng cái driver này để thay thế cho nó được nha các bạn. Mình sẽ test thử tiếp cái bóng này ha. Sáng bình thường luôn nha các bạn, bóng này cũng không hư. Rồi, mình kết nối với cái bóng phía dưới này cũng sáng rất là ok luôn. Đó, các bạn thấy này. Đó, như trong trường hợp mà các bạn không rành về điện, các bạn không có biết sửa cái nguồn biến áp, thì các bạn có thể hoàn toàn là có thể mua được một cái mạch driver như thế này để về thay thế nó nha các bạn. Với cái chi phí các bạn mua một cái driver như thế này không đáng bao nhiêu tiền nha các bạn. Một cái driver như thế này tầm mười mấy 20 ngàn, loại tốt 40-50 ngàn đó, mà các bạn cứu được một cái bóng led, đèn led như thế này rất là tốt luôn, rất là quý luôn nha các bạn, rất là sáng luôn. Đó, các bạn đã tiết kiệm được rất là nhiều tiền luôn nha các bạn. Giờ mình sẽ tiến hành ha, mình sẽ tiến hành là mở kiểm tra để cho các bạn biết được cái nguồn driver này nó cấu tạo như thế nào nha các bạn. Các bạn biết không, cái đèn led này ra ngoài không có ai sửa hết nha các bạn. Người ta toàn là, ví dụ anh thợ anh tới anh ráp cho hay bảo trì cho một cái công ty thì thường người ta sẽ bỏ luôn nha các bạn. Người ta sẽ không sửa chữa những cái thiết bị này. Đây, mình sẽ mở một cái bộ này cho các bạn xem. Các bạn thấy này, ở đây nó được làm khá là chắc chắn để cho mình chống rút cái dây này ra các bạn muốn mở được á, các bạn lấy cái này lên ha. Đó, sẽ mở được nha các bạn. Để sửa được cái bộ nguồn xung thì các bạn phải có kiến thức nhất định thì mình mới sửa được nha các bạn. Trong trường hợp các bạn có thể không rành về điện lắm thì các bạn hoàn toàn có thể sửa được cái bóng led này với cái chi phí rất là rẻ. Các bạn có thể thay thế ha, thay thế luôn cái cục nguồn xung như thế này. Đây là cái nguồn xung này các bạn này, thông số mạch các thứ rất là ok. Thì ở đây các bạn quan sát nha, quan sát trên cái nguồn này ha. Đây là cái khối nguồn cấp trước này các bạn này. Cái khối nguồn này sẽ đi qua một cái con tụ, và qua cái con tụ này điện áp sẽ là điện áp một chiều và nó là 300V nha các bạn, để cung cấp cho cái con chip. Đây là cái con chip này các bạn này, điều khiển ha. Đó, đưa qua cái này, đưa qua điện qua cái con chip này và nó điều khiển nắn ra cái điện qua cái biến áp xung này nha các bạn, và từ đó ra được cái khối nguồn, DC giải điện áp rộng để cung cấp cho cái bóng led.
ở phía này nha các bạn. Thì ở đây các bạn quan sát thấy rằng là cái tụ đó, cái tụ này nó đã bị chóc ra như vậy và nó bị nổi lên, thì chắc chắn luôn cái con tụ này đã hư nha các bạn. Thì nếu như các bạn có muốn sửa thì các bạn có thể, trường hợp này các bạn chỉ cần thay con tụ là bộ nguồn này sẽ hoạt động lại bình thường nha các bạn. Thường thì con tụ này sẽ có những cái thông số là 400V nha các bạn. Ở đây thì nó đã bị chóc hết ra rồi. Thì trên cái nguồn xung các bạn, thường là những cái thông số của nó sẽ là từ khoảng tầm 400V nha các bạn. Và nó là cái con tụ mà có phân cực ha. Đó, trường hợp mà các bạn muốn gọt vạch thì các bạn có thể sửa chữa cái driver này. Cái sửa nguồn xung mình sẽ làm trong một cái video khác. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách mà kiểm tra đèn led panel và có thể sửa chữa được nó nha các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ tiết kiệm được rất là nhiều tiền từ cái cách mà sửa đèn led này nha các bạn. Mình chúc các bạn thành công. Nếu có điều gì thắc mắc hoặc là các bạn có chia sẻ ý kiến gì, các bạn để lại phần bình luận giúp mình nhé. Mình xin chào tạm biệt tất cả các bạn.